pizza. Thật pizza thì quá quen thuộc. Nhưng mà đừng Pizza Hut xin hỏa tốc đưa cho đất. Tôi ăn pizza ngoài vũ trụ. Các bạn ạ. Thời tôi cả thập kỷ, họ nhanh chóng mở rộng nhà hàng bằng hình thức nhượng quyền, được đánh giá là một đã hay là tròn. Để đảm bảo chất lượng đồng đều, Pizza Hut đã nhượng quyền toàn bộ mô hình kinh doanh. Từ công thức chế biến giúp cà chua Việt Nam, lớp vỏ bánh đất cắt đầu tiên đã mở rộng thị trường quốc tế. Tuy có chuyện được gọi cho người bạn thân cũ, đồng thời cũng là một kiến trúc sư tên là Bert. Hai anh em yêu cổ thiết kế lại ra không thể ngờ là sau này Pizza Hut trở thành chuỗi lớn toàn cầu đến như vậy. Hiệu F&B nổi tiếng khác của tập đoàn, như là Taco Bell hay là Thank you.